cô con gái út của Mina bị ốm. Sadan lấy danh nghĩa đưa con đi khám bệnh để đòi lái chiếc xe đi. Ông ta nói mình rất yêu bọn trẻ và không thể rời xa chúng. Vừa nói vừa định giành lấy đứa bé. Mina nói với ông ta rằng cô có thể tự chăm con, bảo Sadan đừng đến quấy rầy mẹ con cô nữa. Hãy cùng bước vào câu chuyện về Mina và 6 đứa con của cô ấy. Người quay phim biết bọn trẻ rất vất vả khi xây nhà, nên hôm nay đặc biệt mang cho họ thịt gà và rau. Ngoài ra còn có một chiếc áo. Người quay phim chỉ rõ là tặng cho anh cả. Cậu là trụ cột trong gia đình, không thể để cậu mặc quần áo rách đi làm. Mina vào trong nhà, đưa chiếc áo cho anh cả thử. Anh cả rất vui khi nhìn thấy. Cậu vội vàng mặc vào ngay, còn hỏi mẹ là ai mua. Mina nói đó là do người quay phim mua, nhưng sau khi mặc thì thấy áo hơi chật, trong khi bản thân cậu lại rất gầy. Cậu nói với mẹ là áo nhỏ quá, hay là để cho em trai mặc thì hơn. Hai cô con gái sinh đôi đã ăn no, các bé nằm yên trên nền nhà chơi đùa. Các con của Mina đều rất ngoan, hầu như chẳng thấy chúng khóc quấy bao giờ. Anh cả ra bên ngoài bắt đầu làm việc. Cậu cầm vôi bột vẽ đường viền trên mặt đất, chuẩn bị nâng phần nền ở đây lên cao. Anh hai cũng cầm sảng tới giúp. Vẽ xong vị trí, họ liền bắt tay vào làm. Mina rửa chén bát bên cạnh chỗ xe nước. Trong nhà có những đứa trẻ hiểu chuyện như vậy, Mina cũng bớt lo đi nhiều. Cô chỉ cần chăm lo ăn uống hàng ngày của bọn trẻ là được. So với những người du mục khác thì như vậy đã là hạnh phúc. Đứa thứ tư thấy các anh đang bận rộn, liền cầm ấm nước đến lấy nước. Cậu muốn rót nước cho các anh uống. Mina biết những việc này đứa thứ tư tự làm được nên không để ý nhiều, mà bưng chén bát quay vào nhà. Sau đó cô lại cầm cốc ra rót nước cho bọn trẻ. Cô còn dặn anh cả nhất định phải chú ý an toàn. Bây giờ đang ở tuổi phát triển, phải chú ý đừng để mệt quá. Sau đó cô lại đi đến bên anh hai và lặp lại những lời dặn giống hệt. Thực ra Mina thấy các con vất vả như vậy, cô cũng rất xót xa, nhưng bản thân lại không thể không để chúng làm. May là bọn trẻ cũng hiểu nỗi khổ của mẹ, chúng chưa bao giờ than phiền. Anh ba xách xô nước đi tới, nói với anh là để cậu đi lấy nước. Mina cũng lấy thịt gà mà người quay phim mang đến ra để rửa sạch. Nhìn động tác múc nước của anh ba rất thuần thục là biết cậu đã phụ giúp không ít lần. Đợi đến khi xô nước đầy, cậu rất vất vả xách về. Người quay phim tốt bụng thấy vậy không đành lòng, liền ra tay giúp cậu. Sau khi trộn xong xi măng, hai anh em lại bắt đầu làm việc, làm chung lâu ngày, khiến họ rất ăn ý với nhau. Mina ở trong nhà, cho cô con gái út uống thuốc, bé bị cảm lạnh. Số thuốc này là còn sót lại từ lần ốm trước, để tránh lây bệnh. Hai đứa bé được để cách xa nhau. Lo xong cho bọn trẻ, Mina ra ngoài nhóm bếp than, chuẩn bị nướng gà cho bọn trẻ ăn. Tốc độ làm việc của bọn trẻ cũng rất nhanh. Chúng đã bắt đầu xếp gạch rỗng. Mina chặt thịt gà xong, rồi trải thảm ra sân. Hai cô con gái cũng được bế ra ngoài. Anh ba và đứa thứ tư chủ động đến trông các em gái, để Mina có thời gian chuẩn bị bữa tối. Anh cả và anh hai cũng đã xếp xong gạch rỗng, đang đẩy xe đi nhặt đá. Anh hai bảo anh cả nghỉ ngơi trước, đừng để bị đá rơi trúng người, rồi gọi đứa thứ tư tránh xa chỗ này một chút. Cách làm của anh hai là rất đúng, dù sao thì an toàn vẫn là quan trọng nhất. Sau khi dỡ hết đá xuống, bọn trẻ mới bắt đầu nghỉ ngơi. Mina cũng đang nướng thịt gà. Gã đàn ông tồi Sadan lại tới. Hắn nói với Mina rằng mình không phải đến để ăn trực. Hắn nghe nói cô con gái út bị bệnh nên mới tới. Mina nói không cần hắn lo, cô đã cho con uống thuốc rồi. Sadan nói Mina không phải là một người mẹ đủ tốt, tại sao không đưa con đi khám bệnh? Hắn đến đây chính là để thực hiện trách nhiệm làm cha. Hắn bảo Mina đưa chìa khóa cho mình, hắn muốn đưa con vào thành phố. Nói xong liền định bế đứa bé đi. Đứa thứ tư không cho hắn chạm vào em. Ông lão đứng bên cạnh nhìn. Sadan nói với đứa thứ tư, mẹ cháu không phải là người mẹ đủ tiêu chuẩn, bà ấy không đưa em đi khám bệnh, ta phải đưa nó đi. Mina nói với hắn, nếu ông là người cha ra gì thì đã không cưới vợ bé nữa. Anh cả đẩy Sadan, bảo ông ta đi đi. Cô vợ bé còn giả vờ ngồi xuống trông con. Mina bước tới nhắc nhở cô ta đừng chạm vào bọn trẻ, đồng thời nói với Sadan rằng nếu ông còn không đi thì chúng tôi sẽ ra tay đó. Ba cậu con trai nghe mẹ ra lệnh, liền vây lại đuổi ông ta đi.
Ba anh em trở về trong chiến thắng, nhờ có sự bảo vệ của họ, Mina cũng không còn bị Sa Đan bắt nạt nữa.